Hi, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ review slime của Biggie. Đây cái hộp này, nãy mình vừa mới mở ra, mình chợt nhớ phải quay cho các bạn xem. Quay, đây là cái slime trong, giá rẻ 50.000 thôi. Đây có cái tràn thì nè, mình sẽ lấy ra. Slime này nó không có mùi, nó chỉ có mùi keo. Mùi keo này cũng khá thơm. Tạm thời gọi đó là slime giá rẻ đi. Chỉnh mã lại như thế này cho các bạn dễ thấy nha. Đó, nó còn khá là đặc như thế này, nhưng mà mình muốn quay lại cho các bạn xem là tại vì mình thấy nó quá hấp dẫn đi, nó rất là đẹp luôn, nên mình muốn quay liền cho các bạn xem, mà nó vẫn còn rất là đặc. Đó, còn rất là đặc luôn, là cái cục bự nè, các bạn thấy không? Nó không kéo được, nó còn hơi là rất là đặc luôn. Cái này các bạn mua về các bạn phải cho nó, đợi cho nó chảy ra, đợi nó trong lại hẳn luôn thì chơi chúng ta mới thích được. Như vậy thì chúng ta không thích lắm đâu. Đó, trong này chúng ta có xốp nè, có cốm, trái tim, có cái cham, và cái slime này có màu hồng, trông rất là đẹp luôn. Cái màu hồng này là một cái màu hồng vừa phải, khi chúng ta để xuống thì chúng ta sẽ thấy nó có màu hồng, khi chúng ta cầm lên chúng ta sẽ thấy nó có màu hồng mà nó không có đậm, nó chỉ là có màu trắng, nó chậm nữa. Cái slime này nó vẫn chưa có chảy ra nên rất là khó kéo luôn. Nè, khi mà các bạn cầm lên các bạn kéo thì các bạn cảm thấy nó giống như là có một cái slime trong nhiều hơn luôn á. Và các bạn để ở dưới như vậy các bạn sẽ thấy nó chỉ thấy là có màu hồng đậm thôi. Đây là cái con ốc, rồi thôi bỏ luôn. Vì cái slime này nó còn rất là cứng. Do là My không có chờ được là để cho nó đông, để cho nó chảy, nên là My review luôn. Cái slime này nó khá là đặc, nó còn khá là đậm đó, như thế này. Cái xốp trong này bóp rất là đã luôn, nó nghe tích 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 á, rất là giòn luôn các bạn. Anh thấy nó rất là giòn, mình không biết sao để kéo luôn. Ok, và rất là trong, đặc, thấy rất là thích luôn. Rồi. Ok, đây là các bạn. Đó, chụm đây. Bớt không nghe tiếng luôn chứ các bạn. Nó khá là cứng. Trời cái gì không biết nữa. Ôi rồi. Nó còn rất là đặc luôn. Ok các bạn, video của mình tới đây là kết thúc. Bye bye, và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.